xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn chi tiết công thức là món gỏi đu đủ Thái. Thì món ăn này mình cũng đã hứa làm rất là lâu rồi, nhưng mà đến ngày hôm nay thì mình mới có dịp để mà mình chia sẻ chi tiết đến với các bạn, bởi vì mình tìm mua nguyên liệu không có đủ đó các bạn. Cho nên là để chia sẻ được công thức gỏi đu đủ Thái sao cho nó đúng vị cũng như là đầy đủ nguyên liệu nhất có thể, thì đến ngày hôm nay mình mới chia sẻ được nha. Thì bạn nào quan tâm đến công thức làm món gỏi đu đủ Thái, cũng như là bạn nào từng yêu cầu mình làm cái món này, thì các bạn hãy vào xem video này nha. Rồi để làm được món gỏi đu đủ Thái thật là ngon và đúng vị thì ở đây mình có chuẩn bị, đây là đu đủ sống nè. Thì thường thì đu đủ sống nó sẽ có màu trắng, nhưng mà do đây là đu đủ nhà mình trồng á, đu đủ mỏ vịt đó các bạn, cho nên là khi mà nó đạt được cái độ già thì nó sẽ có cái màu vàng cam như thế này nè. Đó, rất là ngon nha. Rồi bây giờ thì mình bào xong rồi, các bạn ngâm trong nước đá như thế này để cho đu đủ nó giòn. Rồi tiếp theo nữa đó là 100g đậu đũa, rồi 3 trái cà chua, ớt sừng. Bởi vì mình không ăn được cay á, cho nên là mình thay thế bằng ớt sừng. Nếu mà các bạn ăn cay được thì các bạn sẽ dùng ớt hiểm. Thì đậu đũa nè cũng như là cà chua sau khi mua về thì các bạn sẽ rửa sạch và ngâm vào trong hỗn hợp nước muối chanh nha. Ở đây mình cũng có thêm 3 quả chanh nhỏ nha các bạn. Rồi bây giờ mình làm đến đâu mình chia sẻ đến đó để các bạn có thể là nắm rõ hơn về nguyên liệu và cách làm ha. Rồi ở đây mình có là 50g mắm cá nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi nấu. Và mình cho hết 50g mắm cá vào trong nồi. Và mình cho vào đây là 150ml nước lọc. Rồi mình cho lên bếp mình nấu nha các bạn, cho đến khi mắm cá này nó rã ra mình sẽ lược bỏ xương. Gỏi đu đủ Thái mà có ngon hay không thì một phần cũng được quyết định bởi cái nguyên liệu đó là mắm cá ha. Rồi lúc này thì các bạn thấy là mắm cá nó cũng đã rã hết rồi. Bây giờ mình sẽ lược qua một cái rây để mình lược bỏ xương nha. Đó, và lúc này thì cũng đã chín luôn rồi đó các bạn. Rồi sau khi các bạn đã cho mắm lược qua rây thì trường hợp mà các bạn thấy là vẫn còn cái xương nó vẫn chưa trong, tức là nó vẫn còn sót lại cái thịt cá ở trong đây, thì các bạn sẽ cho thêm nước. Mình sẽ cho thêm nước cho đến khi cái xương nó trong lại như thế này thì mình sẽ bỏ đi nha. Rồi lúc này vậy là mình đã thu được bấy nhiêu đây mắm cá, mình sẽ cho lại lên bếp để mình nấu cho nó hơi sánh lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho đây 2 muỗng canh đường thốt nốt để mình nấu chung. Chủ yếu là mình nấu để cho mắm cá này nó chín hoàn toàn nha các bạn. Bởi vì thường thì người Thái là người ta ăn sống không à, nhưng mà mình ở Việt Nam thì mình ăn theo phong cách của người Việt Nam. Cũng như là những bạn nào mà bụng yếu đó thì các bạn cũng có thể là ăn được món này. Mình sẽ nấu số lượng bấy nhiêu đây, nhưng mà không nhất thiết là mình sẽ dùng hết cái lượng mắm cá này nha. Mình có thể làm số lượng như thế này rồi mình ăn không hết thì mình sẽ cho vào keo hũ. Đến lần sau mình muốn ăn nữa thì mình chỉ cần lấy ra và mình chế biến thôi. Rồi đây là mắm cá của mình đó các bạn sẽ nấu cho đến khi các bạn kiểm tra, các bạn thấy là mắm cá của mình nó sánh lại như thế này đó, rất là ngon luôn, rất là thơm nha các bạn. Với liều lượng như thế này thì mình có thể là dùng được cho với liều lượng đu đủ rất là nhiều luôn, khoảng 1 kg đó các bạn, hoặc là 1 kg hơn ha. Rồi đây là cà chua, 3 trái cà chua các bạn sẽ cắt múi cao, nhưng mà mình sẽ loại bỏ đi cái ruột cà nha. Rồi đây là 3 khía trộn tỏi ớt sánh kẹo, các bạn có thể là xem lại ở video cũ. Đây là 3 khía mình đã trộn sẵn rồi, khi nào mình làm gỏi thì mình chỉ cần cho vào thôi. Rồi đây là chanh. Rồi đây là mắm cá. Đó, bí quyết quan trọng nha các bạn. Rồi kế bên là nước cốt me.
Rồi ở đây mình cũng có một ít đậu phộng mình đã rang. Rồi nguyên liệu cũng tương đối đầy đủ rồi, bây giờ mình sẽ bắt tay vào mình trộn gỏi nha. Rồi bây giờ mình cho vào cối đá các bạn, nửa muỗng canh đường. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho ớt vào. Rồi bây giờ các bạn sẽ giã. Và bây giờ các bạn sẽ cho đậu đũa vào ha. Các bạn giã hơi dập dập như thế này. Rồi bây giờ mình sẽ cho gia vị vào. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh nước cốt me. Hôm nay mình sẽ làm với liều lượng đu đủ là 500g. Rồi cho vào đây 1/3 muỗng canh nước mắm. Mình cho cà chua vào luôn. Cái cối của mình hơi nhỏ các bạn, cho nên là một chút nữa mình sẽ đi trộn đu đủ riêng nha. Ở đây mình chỉ làm những cái gia vị cần thiết thôi. Cái cối mà người ta bán gỏi đu đủ đó các bạn, nó to lắm. Ở đây nhà mình không có thì mình sẽ trộn riêng nguyên liệu này, rồi một chút nữa mình sẽ trộn ở trong thao nha. Rồi bây giờ mình cho mắm cá vào nè. Mình cho đây 2 muỗng canh. Đó, sánh như thế này ha. Rồi mình sẽ cho chanh vào. Về độ chua thì các bạn sẽ cho từ từ vào. Sau đó thì các bạn sẽ nếm thử cho đến khi mà nó đạt được cái độ chua như các bạn mong muốn thì các bạn sẽ dừng lại nha. Rất là ngon rồi. Như vậy là hôm nay là mình chỉ cho vào đây 1 quả chanh thôi nha các bạn. Nếu mà các bạn thích chua hơn thì các bạn sẽ tăng cái lượng chanh lên. Và bây giờ mình sẽ vừa cho đu đủ vào, mình vừa trộn nha các bạn. Mình cũng giã nhẹ nhẹ thế này. Rồi khi nào ăn thì các bạn sẽ rắc đậu phộng lên nữa. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm món gỏi đu đủ Thái. Và hôm nay mình làm một phần như thế này, liều lượng như thế này là dành cho khẩu phần 2 người ăn nha các bạn. Nếu như nhà của các bạn đông người hơn thì các bạn sẽ tăng lên nha. Đó, rất là nhiều màu sắc luôn. Rồi khi nào ăn thì các bạn chỉ cần rắc thêm đậu phộng là chúng ta đã có thể thưởng thức rồi. Ngoài cách là bào đu đủ ra thì các bạn cũng có thể là các bạn dùng dao các bạn bằm cũng được nha, thì cái sợi của nó sẽ to hơn. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức làm món gỏi đu đủ Thái này nhé. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích công thức này của mình thì đừng quên like, đăng ký kênh cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món gỏi đu đủ Thái tại nhà này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn thành công và ngon miệng. Mọi góp ý và thắc mắc xin hãy comment trực tiếp vào bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.